Hello anh em, hôm nay mình lại tiếp tục làm một bài lead code về tree nữa. Và bài hôm nay mình sẽ giải, đó là bài số 100, Same Tree. Ở đây input của mình có hai cái binary tree. Việc của mình là phải tìm xem hai cái tree này nó có giống nhau, nó có giống y đúc nhau hay không. Vậy thì hai cái tree được coi là giống nhau khi nào? Thứ nhất là chúng phải có cùng cấu trúc với nhau và những cái node phải có giá trị giống nhau ở những vị trí tương ứng. Mình lấy ví dụ một thì ở đây mình có hai cái cây có cấu trúc giống nhau. Tại cái node root là số 1 này, nó có một node ở bên trái và một node ở bên phải. Vì cái cây này cũng y chang luôn. Và tại những cái node tương ứng thì giá trị của chúng giống nhau. Ví dụ như ở đây số 2, số 2, ở đây số 3 và số 3. Mình giả sử mình thay ở đây nốt số này ở đây không phải số 3 nữa mà là số 4 thì hai cái nốt tương ứng này giá trị nó không giống nhau. Mặc dù chúng có cùng cấu trúc nhưng mà những cái giá trị này nó không giống nhau nên hai cái cây này nó không giống nhau. Mình sẽ trả về false thay vì true. Mình sẽ đi qua thêm một ví dụ nữa. Mình set thêm một ví dụ nữa. Cây đầu tiên node root là số 1 và nó có một node ở bên trái là node số 2. Cây thứ hai nó có node root là node số 1 nhưng nó không có cái node nào ở bên trái hết mà ngược lại nó có một node ở bên phải. Vậy thì hai cây này sẽ không giống nhau. Tại vì thứ nhất là cấu trúc của chúng không giống nhau và ví dụ như ở đây tại vị trí số 2 này thì cái cây đầu tiên nó là một nốt số 2 nhưng mà cái cây số 2 nó lại là một nốt rỗng nên là giá trị của chúng không giống nhau và cuối cùng mình sẽ trả về false. Ok thì cái đề bài này cũng rất là dễ hiểu ha. Bây giờ mình sẽ đi vô cách giải thôi. Ok thì để giải cái bài này mình sẽ dùng truy hồi hoặc là recursion. Mình sẽ gọi hàm trong hàm. Nhưng trước tiên mình sẽ đi qua ý tưởng trước. Làm sao để mình biết hai cái cây nó giống nhau? Mình set node số 1 này. Nó sẽ có một cây con bên trái và một cây con bên phải. Ở cái cây số 2 cũng tương tự. Mình sẽ set tại node số 1 là tại vị trí tương ứng. Nó sẽ có một cây con bên trái và một cây con bên phải. Mình sẽ so sánh hai cái node ở giữa này với nhau. Thì ở đây chúng đã bằng nhau rồi. Mình sẽ không bàn tới cái node này nữa. Lúc này vấn đề của chúng ta là chỉ việc so sánh cây con ở bên trái với cây con bên trái và cây con bên phải với cây con bên phải xem chúng nó có bằng nhau hay không. Và khi mình so sánh hai cái cây con này nè thì nó lại trở thành cái vấn đề so sánh hai cái cây nó có bằng nhau hay không. Là mình lại gọi lại cái hàm mà mình đang có thì cái đó gọi là recursion. Tại mỗi vị trí mình đi qua mình sẽ so sánh hai cái node đó và nếu như hai cái node đó giống nhau mình sẽ so sánh cây bên trái với cây bên trái và sau đó cây bên phải với cây bên phải. Ở trong recursion, một trong những cái điều quan trọng nhất đó là base case. Thì base case hoặc là cái điểm dừng của mình khi nào? Ở đây mình có một vài cái base case, có nghĩa là một vài cái trường hợp mà cái recursion này nó sẽ dừng. Mình gọi hai node mình đang set là B và Q. Vậy thì khi trường hợp đầu tiên, khi hai cái node này đều là no, B là no và Q là no, mình sẽ trả về true luôn. Tại vì hai cái node no về cơ bản là nó cũng giống nhau, nó cũng nôm na là giống nhau. Mình sẽ không tiếp tục đi nữa mà mình sẽ trở về true luôn. Trường hợp thứ hai, một node là no, node kia còn lại không là no. Hoặc nói cách khác, node kia còn lại là một cái node nào đó. Thì lúc này mình sẽ trả về là false. Tại vì hai cái vị trí tương ứng này nó không giống nhau. Một vị trí là node no, một vị trí là một cái node nó có giá trị nào đó. Nên lúc này mình sẽ không đi tiếp. Mình sẽ dừng ở đây. Mình sẽ return false. Và mình có một trường hợp nữa là nếu như hai cái này là node nhưng mà giá trị của chúng khác nhau thì sao? Ví như ở đây là 1 và Q có giá trị là 2. Vậy thì hai cái node này không giống nhau. Mình biết chắc hai cái cây này không giống nhau. Mình trả về false luôn. Mình không cần phải đi tiếp nữa. Ok, thì đó là một vài cái base case của mình. Bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Ok, bây giờ mình sẽ code cái cách truy hồi này. Như mình đã nói, một trong những điều quan trọng đầu tiên của recursion đó là base case. Ở đây mình sẽ có ba cái base case mà hồi nãy mình đã nói. Thứ nhất là nếu như hai cái node B và cái node Q này đều no thì mình sẽ trả về true. Tại vì nếu như mình gọi thêm so sánh với cái cây bên trái và cây bên phải nó sẽ gây ra lỗi. Tiếp tục, trường hợp thứ hai, nếu như một trong hai node là no và node còn lại không no thì mình sẽ trả về false. Bởi vì tại hai cái vị trí tương ứng này chúng không giống nhau. Nếu như B và Q
là hai cái nốt nhưng giá trị của chúng lại không giống nhau. Vậy thì theo cái định nghĩa thì hai cái giá trị tương ứng không giống nhau sẽ không phải là hai cái cây giống nhau. Mình sẽ return false luôn. Ok, vậy thì việc còn lại của mình chỉ là gọi recursion. Có nghĩa là mình sẽ gọi lại chính nó. Mình sẽ gọi lại cái hàm này ở bên subtree bên trái là p.left và q.left và gọi lại hàm chính nó ở bên cái cây bên phải là p.right và q.right. Ok, thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Mình sẽ chạy thử nhé. Ở đây time complexity của mình sẽ là O of n. Vì tính chất chi hồi và vì đây không phải là một cái cây nhị phân cân bằng nên là trong trường hợp xấu nhất độ cao của nó có thể bằng n nốt. Ok, thì bây giờ mình sẽ submit thử nhé. Nếu như các bạn để ý thì ở đây nó cũng giống như cái cách mà chúng ta duyệt qua từng nốt ở trong DFS, nên là mình cũng có thể gọi là mình đang dùng DFS. Ok, thì cách này cũng rất là hiệu quả nha. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn có thắc mắc gì cứ comment ở bên dưới, mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.